Vâng, chào các bạn, tên mình là Hoàng Thiện đến từ Chơi Coi Việt Nam. Trong cái video này thì Thiện sẽ chia sẻ cho các bạn về cái AMM là gì, đề phi là gì và C phi là gì. Thì một số bạn gửi cho mình một số câu hỏi này và họ cũng cứ bị nhầm lẫn là không biết là hai cái này có giống nhau hay không. C phi, đề phi là cái gì, rồi lâu lâu còn hỏi là không biết là trong NFT rồi lending rồi farming thì nó là như thế nào. Tóm lại các bạn đang bị rời rạc kiến thức ra, không có hệ thống hóa nó lại được. Thì hy vọng trong video này thì mình sẽ mô tả một bức tranh tổng quát để các bạn hình dung thị trường blockchain này nó là sao, và từng cái mục nhỏ nó nằm trong mục lớn nó như nào, đúng không ạ? Thì ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu như này để chúng ta tìm hiểu về thị trường blockchain. Để biết được cái AMM là cái quái gì, đề phi là cái gì và C phi là cái gì thì chúng ta phải hình dung đơn giản này, cái cách hành trình mà cái blockchain nó hình thành ấy. Thời điểm đầu tiên nó là C phi. C phi là tài chính tập trung. Đơn giản là thời điểm ban đầu khi các cái dạng như là Bitcoin, đồng ETH hay đồng Monero, Dogecoin này kia ra đời ấy, thì mỗi con một nền tảng riêng, nó chả con nào giống con nào cả, mỗi con nằm trên một cái hệ thống nền tảng riêng, nó không thể gửi cho nhau được. Đó là cho nên là khi mà những cái dạng đấy thì nó là tài sản tài chính, khi mà muốn trade hay là muốn mua bán lại cho nhau thì người ta phải thông qua một đồng trung gian, đó là đồng đô hoặc đồng USDT hoặc là một số đồng khác, USDC chẳng hạn. Thì thông qua đường trung gian đấy mà thông qua bằng cách là phải bán ở trên sàn, phải lên sàn. Thì muốn bán trên sàn thì phải làm gì? Phải gửi các cái đồng như là Bitcoin, đồng ETH hay đồng DAT lên trên sàn để bán. Thì khi bạn gửi lên sàn, thật ra tiền của bạn nó không nằm ở trên sàn mà nó nằm trong ví cá nhân hay là một cái ví lớn của công ty, của cái sàn đấy. Thì khi mà gửi đấy các bạn trade thì chỉ là trade con số ảo ở trên cái bảng điểm của Binance, của Poloniex hay là của Bittrex thôi, chứ không phải là chúng ta trade thật, không phải trade đồng coin thật, đúng không ạ? Và cái giá nó hiển thị chẳng qua là cho chúng ta nhìn thấy thôi, và toàn bộ tiền chúng ta sẽ nằm ở trong ví của họ cả. Thì khi đấy xuất hiện một cái tình trạng là có một số cái CEO, một những người nổi tiếng hay là những người này kia, người ta mở sàn xong đấy thì người ta scam đi, người ta ôm toàn bộ số coin của chúng ta, nó chạy mất, trốn mất. Thì khi đấy nó xuất hiện một cái tình trạng là người ta sợ hãi, người ta không biết được là những người nào uy tín có thể là gửi tiền vào được. Khi đấy thì có một số người đã nảy ra một ý tưởng là thay vì mà gửi tiền vào trong sàn, nghĩa là để cho người ta cầm toàn bộ tiền của mình, khi nó gọi là tài chính tập trung nha, thì để tránh cái việc là tập trung tài chính lại một người và mất tiền như vậy, thì người ta muốn nghĩ rằng là hãy dùng cái ví cá nhân của họ và kết nối với nhau để có thể giao dịch với nhau, thì khi đó mới hình thành là đề phi. Vậy đề phi và C phi nó khác nhau đơn giản này. C phi là tài chính tập trung, là toàn bộ tiền gửi vào trong một cái ví của một người hoặc là ai đó cầm, một tổ chức cầm, được chưa? Còn đề phi là gì? Đó là mỗi người tự cầm tài sản của các bạn và các bạn sẽ giao dịch với nhau thông qua một cái nền tảng thứ ba, đó là đề phi. Ok không? Đề phi là tài chính phi tập trung, ok, còn C phi là tài chính tập trung. Các bạn hiểu hình dung chưa? Đây là hai mảng lớn nhất của blockchain. Đấy, trong cái C phi thì mình nói làm gì nhá? C phi thì liên quan đến các cái sàn thôi, không liên quan đến cái khác. Còn đề phi thì sao? Trong đề phi thì nó hình thành rất là nhiều các đồng coin khác nhau. Đấy, nó hỗ trợ với các cái ví mà để có thể liên kết lại với nhau và có thể giao dịch với nhau. Thì trong đề phi thì nó có rất là nhiều cái mảng lớn và nhỏ trong đấy. Mình sẽ liệt kê cho các bạn một số cái mảng ở trong cái đề phi nhá. Ví dụ như các bạn có thể biết, ví dụ như mấy cái như là lending, biết cái vay cho vay, đúng không? Lending thì nó là một cái phần nhỏ trong cái đề phi. Thứ hai là NFT chẳng hạn, là mấy cái NFT các bạn hay nghe ấy, thì nó chỉ là một cái phần ở trong đề phi, được chưa? Rồi một cái thứ ba chẳng hạn như là cái farming đúng không? Hay là staking thì nó cũng là cái dạng liên quan đến trong đề phi. Rồi một số cái khác ví dụ như là mấy cái liên quan đến thu thập dữ liệu chẳng hạn, đó thì nó cũng nằm trong đề phi, ok chưa? Một cái mảng nữa là một bảng deck có nghĩa là chúng ta giao dịch với nhau thông qua các cái deck, ví dụ như là Uni, Sushi hay Pancake, thì nó cũng là một cái mảng trong đề phi. Vậy các bạn hiểu không chưa? Đề phi là một cái mảng rất là lớn, C phi một mảng lớn, được chưa? Nó tách ra, và trong cái đề phi thì nó có những cái mảng nhỏ như vậy, ok không? Chứ đừng có nhầm lẫn nhé, đừng có nhầm lẫn mấy cái phía dưới thành mấy cái trên, ok không? Đó, rồi ok. Còn cái AMM là gì? AMM nó là một gọi là automatic market maker, đơn giản nó là một cái phương thức giao dịch sử dụng cái thuật toán để tính cái giá token thời điểm giá mua. Nên là hãy hiểu nó là một cái thuật toán để tính làm sao cho cái giá mua bán nó ổn định nhất và cân bằng nhất. Mà cái thứ AMM này chỉ được áp dụng ở trong cái phần deck của mình nói ấy. Phần deck thì nằm trong phần lớn của đề phi, đúng không ạ? Nghĩa là cái AMM này nó là phần nhỏ nằm trong cái phần deck, ok chưa? Mà deck thì là nằm trong phần nhỏ của đề phi, ok. Thì cái AMM nó, cái hệ thống đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy được nhiều nhất đó là ở trong các cái sàn giống như là Uni này, Sushi này, Pancake này, một số sàn lớn, đấy là một số sàn lớn các bạn sẽ biết, đúng không? Đấy, thì cái cơ chế này là khi các bạn mua bán hay là các giao dịch với nhau, các bạn làm gì ạ? Các bạn dùng cái ví cá nhân của bạn connect, là kết nối vào Uni và Sushi, đúng không nào?
hoặc là Pancake để kết nối vào. Sau đấy các bạn giao dịch mua bán thì bạn sẽ swap, đúng không nào? Mà để swap được thì người ta phải có gọi là add liquid vào. Thì người add liquid cho mỗi đồng coin đấy thì sẽ là do chủ của đồng coin để add vào. Mình ví dụ nhá, ví dụ như là đồng ETH đi, muốn add liquid trên Uniswap thì nó sẽ làm gì? Đầu tiên nó sẽ phải có một cục đây là USD này, thứ hai một cục đây là ETH đấy, đây là USD và đây là ETH. Sau đây là add lại trong một cặp tỷ lệ, làm sao cho hai bên nó bằng nhau. Ok, hai bên bằng nhau đấy, add vào cặp tỷ lệ. Khi các bạn muốn lấy đô ra thì các bạn sẽ phải gửi ETH vào đây và rút ra, được chưa? Còn khi mà các bạn muốn lấy ETH ra thì các bạn phải gửi đô vào đây và rút ETH bên này ra. Thì cái cặp tỷ lệ nó sẽ rút và tính cái phần mà AMM nó chính là cái cơ chế tính làm sao cho cái cơ chế không bị trượt giá nhiều mà cái giá sẽ cân bằng, được không nào? Thì AMM chỉ là cái cơ chế này thôi. Đấy, ở trong cái Binance ở trong Binance hay là ở trong Poloniex hay bất cứ sàn nào các bạn chơi thì nó là thuộc cái dạng là order book. Tức là chúng ta sẽ order từng cái lệnh mua và lệnh bán ở trên cái giấy lệnh, và sẽ có người mua người bán và tính là cái đó thì không phải là AMM. Ok, cái đó người ta sử dụng bot, người ta sử dụng cái lệnh mua bán tự động hoặc là mua bán order thôi nha, không phải AMM ha. Trong cái AMM thì mình sẽ phân tích một số cái kỳ hơn. Thì có một số đồng coin mà nó khá nổi tiếng vào trong AMM hiện tại, ví dụ như là Uni, Sushi hay là có một số như Kuiper Network, đúng không? Pancake, Banco đó thì là cả Pancake nữa ha. Thì khi mà add pool vào thì đặc điểm của cái AMM thì mình thấy rằng là nó hỗ trợ khá là nhiều. Thứ nhất là một số lợi ích, ví dụ là trượt giá thấp này, thứ hai là độ trễ giao dịch thấp này, thứ ba là các cái thị trường phát triển để nó thanh khoản cao, thứ tư là cái giảm thiểu cái thao túng thị trường và rửa tiền và tạo thu nhập thụ động cho cái add liquid, là người add liquid đầu tiên đấy, thì nó sẽ hỗ trợ cái phần chi phí hỗ trợ cho họ rất là nhiều. Còn cái điểm mà trong AMM nó có một đặc điểm khá là khó chịu và liên quan đến trong cả Uni hay Pancake thì các bạn cũng biết rồi, cái là cái người mà add liquid đầu tiên ấy, thì họ sẽ nắm cái cổ phần đầu lớn nhất ở trong cái pool đấy. Và nếu như mà họ mà rút cái pool đi ra thì có nghĩa là cái đồng coin sẽ bị chết, đồng coin đấy sẽ bị giảm cái số lượng đáng kể lên. Cho nên là đây là một cái rủi ro lớn ở trong cái việc là của cái cơ chế mà add pool, giống như trong ví dụ như mình add một đồng A trên cặp đô vào trong Uni, thì khi mà mình add vào rồi thì rất là nhiều người mua bán trong đấy thì cái tổng pool của nó tăng lên. Khi mình là cái người add đầu tiên cho nên mình nắm cái tỷ lệ nhiều nhất, mình mà rút toàn bộ pool ra vì mình cũng sẽ là giống như người chơi các bạn thôi, nhưng mà do là mình là người add đầu tiên cho nên mình được cái quyền mình được rút ra. Thì khi mình rút ra thì mình nắm tỷ lệ phần vốn nhiều nhất, tức là mình nắm toàn bộ cái số đô và số đồng A của mình nhiều nhất, mình rút ra thì các bạn sẽ bị lỗ. Tức là những người hiện tại đang nằm ở trong pool này sẽ bị lỗ nặng. Cho nên là cái cơ chế này thì nó có một điểm này hiện tại chúng ta chưa sửa được. Đó, nên là một số bạn mà chơi một số đồng coin này coi kia, chơi coi cỏ chẳng hạn, chơi tự nhiên thấy cái pool của các bạn tự nhiên từ 1 triệu đô, 2 triệu đô nó giảm đột ngột xuống chỉ còn có vài trăm nghìn đô hay là vài chục đô, thì đó chính là vì cái vấn đề là bị rút liquid này. Ok không? Đó là cái vấn đề khá là xấu ha. Còn nãy giờ mình phân tích thì các bạn đã hiểu được cái tổng quát, cái bức tranh mà mình đã mô tả rồi, từ cái lớn đến cái nhỏ, được chưa? Các bạn đã hình dung rồi nha, mình nhắc lại nha. Cái DeFi và CeFi nó là hai mảng lớn trong thị trường blockchain. Trong cái DeFi thì nó có các cái mảng nhỏ, ví dụ như là DEX, ví dụ như NFT, ví dụ như là farming ha. Đó là mấy cái mảng đấy. Thì trong cái mảng DEX đấy thì nó có cái cơ chế là AMM. Ok ha? Thì nó sẽ là hoàn toàn nó khác nhau, chứ không phải cứ gộp, cứ bảo là AMM là DeFi, cứ bảo là NFT là linh tinh như vậy là không hiểu ha. Rồi ok, mình là Hoàng Thiện đến từ Chơi Coi Việt Nam. Các bạn có câu hỏi gì hay hoặc là có những cái thắc mắc thì các bạn cứ comment xuống dưới, nếu như mình cảm thấy hợp lý mình sẽ làm video để hướng dẫn các bạn. Rồi ok, nếu các bạn thấy hay nhớ bấm like, subscribe giúp mình nhé.